Chỉ có tôi mới được đem xe với nỏ ra sử dụng để phát cho những người tôi đã và có trong BT của tôi rồi nha mọi người nha. Cầm xe thì tầm khoảng 50% máu thì rút về mà hồi máu nha, đừng có tham quá, mất xe. Anh em tất cả không lên kênh thế giới, mình làm xong công việc của mình. Nếu mà chiến thắng được rồi, anh em không lên kênh thế giới nhá. Anh em chú ý không lên kênh thế giới. Anh em không lên kênh thế giới nhá. Anh em chú ý không lên kênh thế giới. 100% bang lên hết Tương Dương, không ai ở thôn nha mọi người ơi. Không ai được ở thôn nha. Ok, tất cả tắt hết danh hiệu đi nào cho những anh em máy cùi máy đẻo không bị lag nào mọi người ơi. Ok, tất cả tắt hết danh hiệu đi nào cho những anh em máy cùi máy đẻo không bị lag nào mọi người ơi. Anh em nào mà chưa biết đường lên Tương Dương thì anh em bấm vào cái map con ấy, có cái chữ đến Tương Dương, anh em bấm vào đấy là tự động nó lên tới Tương Dương cho anh em. Anh em nào mà chưa biết đường lên Tương Dương thì anh em bấm vào cái map con ấy, có cái chữ đến Tương Dương, anh em bấm vào đấy là tự động nó lên tới Tương Dương cho anh em. Còn tôi nhắc lại một lần cuối, mong anh em hợp tác hết sức với tôi cũng như là cùng nhau chung tay đoàn kết và xây dựng cái bang độc tôn này vững mạnh hơn nữa. Nếu trong quá trình công thành chiến mà có một bạn nào đó mà auto đam vào cái trụ ấy, mà lúc đấy tôi chưa hò vào đam trụ ấy, thì mình xin phép nhắc nhở lần 1 không được, lần 2 không được, lần 3 mình mời bạn ấy ra khỏi bang. Sau công thành chiến mình sẽ mời vào lại nha. Sau công thành chiến mình sẽ mời vào lại nha. Anh em chú ý có 30 phút thôi, cầm cái điện thoại trên tay giúp mình. Còn ai không cảm thấy mà không cầm được cái điện thoại trên tay mà để treo ấy thì mình nghĩ là nên đứng ở răng Tân Thôn này thôi. Một người treo auto sẽ làm giảm tỷ lệ thắng của một bang đi đến 10% đấy, mà 5 người là 50% rồi, anh em cố gắng. Một người treo auto sẽ làm giảm tỷ lệ thắng của một bang đi đến 10% đấy, mà 5 người là 50% rồi, anh em cố gắng. Vẫn mời ra khỏi bang được nhá Kim ơi. Tất 100% lên Tương Dương nào, không ai ở thôn, không ai ở thôn, lên hết Tương Dương nào. Toàn bang lên Tương Dương, đứng tập trung đội quân toàn đợi mình nha. Anh em lên hết đi, đợi mình một chút nha, đợi mình một chút nha, mình ở đây và mình sẽ xem có những bạn nào không lên. Nào lên hết chưa nào, lên hết chưa nào. Ngạo Thiên Hồng Hiệp Lãnh Trị Nhân di chuyển nào, chị Hàng Nga di chuyển nào. Anh em đứng tại khu an toàn ở cái điểm của Tương Dương ấy. Toàn bang không ai di chuyển ra ngoài, đứng tại khu an toàn đây, tọa độ của tôi. Anh em đứng đợi một chút để tôi đi xem tình hình nào. Ok anh em chú ý này, 100% bang tập trung cổng giữa, ưu tiên đam NBC giúp mình nào. Lên cổng giữa ưu tiên đam NBC giúp mình nào anh em ơi. Lên cổng giữa ưu tiên đam NBC giúp mình nào anh em ơi. ATM nó lên sau đấy, nó chưa lên đâu nhá. Anh em trên 110k lực chiến di chuyển qua doanh địa của Vĩnh Lạc Trấn để ưu tiên đam người chơi quét Sài Gòn.
trên 110k lực chiến chuyển qua anh em trên 110k lực chiến di chuyển qua cổng doanh địa Vĩnh Lạc Trấn để Tiên Đam NBC giết. Xin lỗi là để Tiên Đam người chơi giết Sài Gòn nha, trên 110k lực chiến. Còn lại anh em sau khi đập cổng xong rồi, anh em chú ý này, di chuyển luôn về doanh địa Giang Đạo Hưng Thôn để Tiên Đam người chơi giết ATM giúp mình. Còn lại anh em sau khi đập cổng xong rồi, anh em chú ý này, di chuyển luôn về doanh địa Giang Đạo Hưng Thôn để Tiên Đam người chơi giết ATM giúp mình. Kệ nó đi, cho nó phá thoải mái đi, không sao hết, anh em mình cứ giết người đây. Anh em độc tôn chú ý trên 110k lực chiến đứng tại doanh địa Vĩnh Lạc Trấn, còn lại lên phá cổng giữa hết cho mình nha. Tốt nhất là đừng cho thằng Sài Gòn nào nó ra, bởi vì rất có thể là nó sẽ phá mình ấy. Anh em không đánh ở cổng Bắc nữa nào, di chuyển hết về nào. Anh em sau khi phá cổng giữa rồi di chuyển về doanh địa của Vĩnh Lạc Trấn đi. Ok anh em chú ý này, kệ cho ATM phá cổng, anh em kệ cho ATM phá cổng giúp mình. Rút hết về Vĩnh Lạc Trấn, rút hết về doanh địa Vĩnh Lạc Trấn, đập Sài Gòn giúp mình. Biết là nó liên minh rồi nhưng mà mình phải làm sao để đánh được cả hai bang. Đấy, cái đấy là cái quan trọng nha. Toàn bang rút hết về doanh địa Vĩnh Lạc Trấn này. Kệ cho bọn ATM nó tác oai tác quái gì thì kệ bọn nó nha. Khi nào họ đội cầm xe là nhớ chú ý di chuyển đấy nhá. Anh em giết người mái thoại đi anh em ơi, giết người mái thoại đi, kệ bọn nó đây. Mày cho tao cầm nỏ luôn đi để tao giết bọn nó. Không cầm nỏ, cũng tao chẳng biết ai mua cái nỏ này luôn. Nó chặn cổng thì mình đánh ở cổng, anh em chẳng có gì phải lo cả. Anh em đứng tại cổng nhà mình đánh nhau luôn với ATM này. Thì công thành xa ra húc chúng nó sướng nào. Anh em đứng tại cổng nhà mình thôi để cho bọn nó đam. Anh em đứng tại cổng nhà mình để ưu tiên đam người chơi nha. Anh em đứng tại cổng nhà mình để ưu tiên đam người chơi nha. Anh em đứng tại cổng nhà mình để ưu tiên đam người chơi nha. Cứ bình thường bình tĩnh mà đánh, không phải lo. Giết càng nhiều người anh em càng được nhiều dương đấy, cố mà giết. Anh em đang ở Giang Tân Thôn chú ý di chuyển lên hết tương dương đi nhá.
Kệ cho bọn nó phá hết 3 cổng nha anh em, chú ý kệ bọn nó phá hết mấy cổng đấy đi. Anh em chú ý là kệ bọn nó phá cổng nha, mình không quan tâm. Game võ lâm truyền kỳ mobile, game võ lâm PK đỉnh cao, ván người không lát, nghìn người lắc lói mắt. Trong cái thời gian đánh nhau này anh em có thể hút thuốc, uống nước tùy anh em nha, nhưng mà còn 10 phút cuối anh em tập trung giúp mình. Sâm ơi, ai cắm cờ nhầm à hay như nào mà tự nhiên có cái cờ của mình kìa? Cờ bằng nó đấy, không phải cờ mình đâu. Anh em cứ đánh nhau đi nha, bình tĩnh tự tin mà chiến đấu. Mày xem lại đi, cờ của mình đấy, ngay trước cổng của mình ra luôn. Cờ của mình tao mua có 2 cái cờ thôi. Mà 2 cái cờ còn nguyên kìa, mở cái mắt ra. Này, mày ra mày xem thử đi. Ông nào cắm cờ cổ vũ ở nhà đấy, ông trưởng lão nào lên tiếng. Trưởng lão cắm được cờ nha, mày nhìn lại đi, tao nói sai làm gì. Ông trưởng lão nào cắm cờ thì tự động lên tiếng nha. Không có. Mạnh ơi, mày ra mày hạ hết tất cả anh em trưởng lão xuống thành viên giúp tao vào, xong lên lại. Mạnh ra hạ hết các áo của trưởng lão xuống thành viên đi. Ra hạ hết các áo của trưởng lão xuống thành viên đi, xong công thành chiến cho lên lại. Đấy nhá, may tao mà nhìn ra nha, công ty cắm cờ lung tung không có cờ mà cắm đâu. Máy tôi lag quá. Má nó, tôi hạ con mẹ nó xuống hạng 17 rồi. Lag. Lag thì rời BT đi để cho anh em không lag. Mọi khi toàn trong top 10 giết người mà bây giờ xuống hạng 17 rồi. Chịu đấy, cắm bây giờ làm gì? Đánh bây giờ để thì chúng nó chiếm. Trật tự đi để em tao nghe tình hình. Anh em độc tôn tụ tập ở trên đây nhiều thế này, về cổng giữa mà đánh nhau. Anh em chú ý cứ BK ở cổng giữa thôi, ở cái cổng nhà mình ấy. Hôm nay mình đánh sẽ rất là vất vả nên là anh em cố gắng hợp tác nha. Bởi vì Sài Gòn và ATM đã liên minh rồi nha.
Bởi vì Sài Gòn và ATM đã liên minh rồi nhá. Lag anh em phải chịu khó vậy, trận đầu tiên ấy nó hơi đông tí. Sài Gòn nó đứng 1 tấn ở đây mà kêu Sài Gòn rút rồi. Bọn nó đang bao vây mình hai phía đấy nha anh em chú ý đấy. Thời gian còn 9 phút 50 giây, anh em chuẩn bị được bung lụa rồi. Thời gian còn 9 phút 50 giây, anh em chuẩn bị được bung lụa nha. Ok, tôi vừa lốc lại thời gian để xem có lag không rồi. Một trăm phần trăm anh em di chuyển lên trụ giữa đam NBC giúp mình nào. 100% anh em di chuyển trụ giữa đam NBC giúp mình nào, đi vòng lối cổng Bắc lên. Tổng lực trụ giữa nhanh nào mọi người ơi, đi vòng lối cổng Bắc lên. Tổng lực trụ giữa nhanh nào mọi người ơi, đi vòng lối cổng Bắc lên. Đam trụ giữa nha anh em ơi, chú ý thời gian nha. Anh em đam trụ giữa xuống còn 40% máu, di chuyển ra cổng giữa để ưu tiên đam người chơi. Anh em đam trụ giữa xuống còn 40% máu, di chuyển ra cổng giữa để ưu tiên đam người chơi. Tất cả anh em chú ý di chuyển ra cổng giữa để ưu tiên đam người chơi.
Tất cả anh em chú ý di chuyển ra cổng giữa để ưu tiên đam người chơi. Toàn bang di chuyển ra cổng giữa để ưu tiên đam người chơi, không đam trụ nữa. Anh em đứng tại cổng giữa trấn thủ giúp mình nhá. Ai đam trụ mình kích thẳng đi. Từ bây giờ ấy, tôi thấy ai ở trong trụ đam nữa ấy là tôi xin phép mời ra khỏi bang một lúc đây nhá. Anh em DK bằng tay không đuổi theo, di chuyển hết ra trụ, di chuyển hết ra cổng giữa nào mọi người ơi, nhanh nào, hợp tác nào, hợp tác nào. Đội cầm xe chuẩn bị nhận xe. Ta vừa đổi doanh địa thành đạo hương thôn nha, đội cầm xe chú ý. Không ai đứng ở trong trụ anh em chú ý. Rồi rồi, ok ok. Biến đi, biến đi. Đợi hồi đầy máu hãng ra nha, đừng ra luôn. Lên thẳng cổng giữa đứng thủ nhá. Anh em đi chung, anh em đi chung. Đội cầm xe lên thẳng cổng giữa thủ ra. Hai cái xe xuống trụ tinh huy đam xuống còn 50% máu thì dừng. Không ai đánh ở trụ giữa nữa nhá, anh em chú ý trụ giữa là của mình. Xe ơi, xuống trụ tinh huy đam còn 10% dừng nhá. Quên, còn 20% dừng nhá. Tất cả anh em chú ý không ai đánh trụ giữa nữa nào. Còn có mấy phút nữa thôi anh em hợp tác nào. Xe đâu rồi, xuống trụ tinh huy này. Kệ nó đi, trụ giữa là của mình rồi. Anh em câu thời gian được càng lâu càng tốt. Đam cái trụ giữa này xuống còn 20% máu dừng nhá. Mấy cái xe nhá. Đấy, đang rúi đây. Rồi đứng luôn tại trụ dưới này thủ nhá. Đừng có đam được, đừng có bấm bắn đánh được. Dừng đi, dừng đi, dừng đi. Còn nhiều máu lắm, anh em cứ tập. Trụ giữa còn rất nhiều máu, anh em cứ tập trung ở cổng giữa cho mình thôi. Xuống hẳn dưới dốc này là thủ này, đừng có đứng trên đấy đánh vào trụ đấy. Trụ Sài Gòn đao. Kệ đi, kệ đi. Kệ cho nó đan đi. Kệ cho nó đan đi, kệ cho nó đan đi. Anh em kệ nó đan đi, kệ nó đan đi. Khi nào nó đam sập thì toàn bang về thủ trụ giữa luôn. Trụ giữa 9% kìa. Đợi tí tao về. Tất cả anh em chú ý kệ nó đam sập cho mình nhá. Ok, toàn bang về trụ giữa để ưu tiên đam người chơi này. Một trăm phần trăm về hết trụ giữa để ưu tiên đam người chơi này. Không cho con ruồi nào nó bâu vào trụ giữa nhá, giữ nguyên cái trụ giữa cho mình. Bốn cái xe lên trụ trên này, 4 cái xe lên trụ trên này. Anh em chú ý tọa độ liên tục vào cái trụ giữa giúp mình nhá. Bốn cái xe lên trụ Nguyệt Hoa nhanh.
Ôi đủ mẹ ATM trụ trên nhiều quá. Để ý máu đấy, để ý máu đấy. Tất cả anh em chú ý, trên 100 toàn. Tí Ok, toàn bang dồn hết về trụ tinh huy nào. 100% bang về trụ Nguyệt Hoa để Tiên Nam NPC. 100% bang về Nguyệt Hoa để Tiên Nam NPC. Ở nhà đã có đội xe thủ. Ba cái xe ở trụ giữa thủ đi. Một trăm phần trăm anh em về Nguyệt Hoa để Tiên Nam NPC này. Đam sập luôn nha mọi người ơi. bọn cho xe qua hộ đi, nó không ăn kịp đâu. Ăn thoải mái. Ăn thoải mái, ăn thoải mái. Anh em cố gắng đam sập nào. Ok, ba cái xe qua đây luôn nào. Anh em đam nhanh nào, đam nhanh giúp mình cái trụ Nguyệt Hoa nào. Ba cái xe qua luôn đi. Đam xong Nguyệt Hoa toàn bang về trụ giữa thủ nhá. Đây. Thôi ba xe về đi, ba xe về đi. Trụ này chết rồi. Xong Nguyệt Hoa win luôn rồi. Win rồi. Ok, win rồi đấy. Cảm ơn anh em nay tham gia công thành chiến nhá. Win rồi, chúc mừng anh em nhá. Anh em chú ý di chuyển hết về trụ tinh huy này. Về hết trụ tinh huy mà đập về. Win rồi anh em ơi, win rồi. Toàn mang di chuyển về trụ tinh huy, đam sập luôn trụ tinh huy này này. Anh em chú ý. Anh em ơi, lên kênh màu nào anh em ơi. Thôi cho chúng nó có ít lợi tức đi ông ơi. Ok, cảm ơn anh em nhá. Gia Cát Tiên Sâm ngồi đây, trăm trận trăm thắng. Má nhận xe mình hạng 15 luôn, tụt hạng thầm trọng. Ba con ngựa anh em ơi. Anh em lên thế giới vỗ tay nào. Cảm ơn Sâm dân tộc nhá. Chúc mừng anh em nhá. Xin chân thành cảm ơn anh em đã tham gia công thành chiến. Hay quá, hay quá, hay quá, hay quá. Anh em ơi, lên kênh màu. Hay lắm Sâm ơi. Cảm ơn ông Sâm nhá. Cảm ơn anh em nay đã hợp tác nha. Anh em mình đánh rất là hay luôn. Cảm ơn tất cả anh em nhá. Anh em lên kênh màu mình chỉ giỏ tay thôi nha anh em, không nói cái gì nữa nha. Em đang qua lê xì đây. Đang định ăn ba cái trụ để cho nó không có lợi tức cơ, nhưng mà như vậy thì hơi ác. Anh em mình là một buổi nhây hay. Cầm xe không có giết được người, được có 3 dư. Đang định ăn ba cái trụ để cho nó không có lợi tức cơ, nhưng mà như vậy thì hơi ác. Rồi, ok, Mạnh đâu, bot con ngựa lên kênh thế giới đi Mạnh ơi. Rồi, ok, Mạnh đâu, bot con ngựa lên kênh thế giới đi Mạnh ơi. Anh em nghỉ ngơi 1 phút 38 giây xong rồi anh em di chuyển về Tương Dương chụp hình nhá. Giờ bây giờ tao xong rồi. Nói nhà chi